Hôm nay có một cái đoạn đặc biệt của Anh Quốc đến đây. Trước thì phải đoạn đặc biệt của Salome. Xin Prabhu. Xin quý Phật tử cho một tràng pháo tay để chào mừng anh của thị xã Quê Hương về đến. Des bouddhistes venant en Angleterre, 20 personnes environ, guidées par le vénérable Thích Nguyên Tú. Thích Giải Hiền. Thích Giải Hiền. Và bên phía chính quyền thì hiện giờ có Mr. Lame, Emelian Van. Mr. Lame, presente tu. Mọi người biết rồi không? Đây là ông Thành. Sau đây chúng con nói đi. Cái gì? Nói chứ sao lại có miệng không ai nghe. Là cái gì? Không nghe nhảy ra nói không vậy thôi. Bánh tùng và thuốc hay bánh tùng. Chịu thua. Tàu. Ông nói tiếng Tàu một chút. Thứ ba mà ông mẹ nói. Và thứ tư, cảm ơn mấy ông thợ tàu bằng tiếng Tàu cho một thời gian để tôi sẽ nói. Thứ năm là kéo băng để mà cho mọi người thấy cái lương đó. Sera suivi d'une présentation des charpentiers chinois qui ont travaillé pour la toiture de la pagode, qui sera suivi également du discours de Monsieur le maire d'Evry. La cérémonie se terminera par l'inauguration de la poutre principale de la charpente et par un tir de pétard. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa quý vị quan khách, con ông chánh văn phòng của Bồ Phế và quý vị Phật tử Sài Gòn. Hôm nay chúng ta có một ngày rất là vui mừng. Chúng ta nhìn thấy mái chùa chính thức bắt đầu và một nghi lễ cổ truyền Á Đông, đó là lễ thượng lương. Tôi nhắc lại, đó là lễ thượng lương với người Việt. Tức là đặt cái đòn dông lên trên mái chính thức của ngôi chùa. Đòn dông là cái đàn ngang cao nhất trên thượng đỉnh. Cái đà như là cái bản lề nối liền hai mái. Chúng tôi nghĩ rằng sự hiện diện nơi đây của quý vị cũng cùng một nỗi vui mừng tương tự. Le début de la construction de la toiture de la pagode par une ancienne tradition asiatique, la pose de la poutre fêtière. La poutre fêtière est la poutre de charpente qui forme l'arête supérieure du toit et qui relie les deux pans de la toiture. C'est la poutre maîtresse. Nous espérons que toutes les personnes ici présentes partagent également notre joie. Được như vậy là nhờ sự giúp đỡ của tất cả quý vị. Trước hết, tôi xin cảm ơn ông Prefect của Đất Son là Mission Việt Nam Phật Nhật đã can thiệp cho hồ sơ ekip ở Trung Quốc mau chóng được visa nhập cảnh nước Pháp lên lọt mái chùa hôm nay. Hôm nay rất tiếc là không có mặt của ông, mà có sự hiện diện ở đây của ông Jean-François Raffi, tránh văn phòng cho ông Prefect. Chúng tôi xin hãnh diện được rằng c'est grâce à votre soutien que nous avons atteint ce résultat. Aussi, nous souhaitons tout d'abord remercier M. Bernard Agneau, préfet de l'Essonne, dont l'intervention a permis aux charpentiers chinois en charge de la construction de la toiture de la pagode d'obtenir rapidement leur visa d'entrée en France. Nous regrettons son absence aujourd'hui, mais est présent M. Jean-François Raffi, directeur de cabinet de M. le préfet, que nous vous prions d'applaudir.
Tiếp đến là ông thị trưởng Every Emmanuel và tất cả ekip của ông Every. Cụ thể là 2 căn nhà cho ekip ở Trung Quốc đang ở là do thị xã Every lo lắng và cho ở miễn phí trong thời gian 1 năm và hơn nữa. Chúng tôi xin đại diện cho toàn thể Phật tử chùa Khánh An cũng như vùng Paris chân thành cảm tạ một lần nữa ông thị trưởng Every và toàn thể ekip của thị xã Every. Également présent aujourd'hui Monsieur le maire d'Evry, Monsieur Emmanuel Val, ainsi que toute son équipe. Concrètement, la municipalité d'Evry a gracieusement mis à disposition les 2 logements où résident les charpentiers chinois, pour une période d'1 an ou plus si nécessaire. Au nom de tous les fidèles bouddhistes, nous remercions sincèrement encore une fois Monsieur le maire d'Evry et son équipe. Sau nữa chúng tôi xin cảm ơn Conseil général du département de l'Essonne pour son immense aide, ainsi que Monsieur Michel Bergson, président du Conseil général de l'Essonne, aujourd'hui absent, pour son soutien. Pour finir, nous remercions le service de communication du département de l'Essonne et la mairie d'Evry, car bien que la pagode ne soit pas encore achevée, elle est déjà connue du public et reçoit souvent de nombreux messages d'encouragement. Về phần chúng tôi, với tư cách là trụ trì chùa Khánh An, chúng tôi không thể nào quên được tất cả sự đóng góp cúng dường xa gần quý báu của tất cả bà con Phật tử hơn 10 năm nay, từ công quả cho đến những người thiện nguyện với một kinh phí hiện tại chúng ta có tiêu cho đến giờ này là 8,5 triệu euro. Pour ma part, en tant que représentant de la pagode Hanan, je ne pourrai jamais oublier les offrandes de tous les amis et de tous les fidèles bouddhistes depuis plus de 10 ans. Cette participation s'élève à ce jour à 8,5 millions d'euros. và sáng tạo hóa và 所有这里的法师，所有我们法国的和整个欧洲的心中所有的心声传达给你。第一个就是各位女性来参加这里的工程，这个工程不只是简单的建设。这个是心灵的建设，这各位要了解。二来，我们参加这个工程，除了我们建设好一个寺庙守卫美观，我们还有无形中的各位不能看见的功德。这个功德完全是属于各位跟各位的家。这个工程不能衡量。我们很希望各位心里有把握。今天是共修节，虽然各位不能跟家人团圆，但那么多的心中来这里跟各位一起团圆。我们有一个希望，愿多亮我们工程多圆满。好，各位阿弥陀佛。阿弥陀佛。Cảm ơn người dans cette grande pagode Khánh An d'Evry. Kính bạch chư tôn đức, kính bạch tất cả quý Phật tử. Ngày hôm nay chúng tôi rất là hân hạnh đến đây để tham dự đại hội. Nous sommes
rassemblés aujourd'hui à l'occasion d'une prière solennelle organisée à l'occasion de la fête de la mi-automne et surtout en l'honneur du toit, permettant de couvrir la magnifique statue de Sakyamuni, celui qui reçut la suprême et parfaite illumination et découvrit l'éveil sous un figuier à Bodh Gaya en Inde du Nord au 5e siècle avant notre ère. Un peu de leçon pour mon équipe ici. La tête du Bouddha est protégée, rien ne pourra plus entraver votre grand projet et nous continuerons à le soutenir jusqu'au bout comme cette poutre maîtresse que nous célébrons aujourd'hui. Ngày hôm nay quý vị thấy tượng Phật được bao che lại, đó là để bảo vệ trong khi công trường kiến trúc tiến hành, và chúng tôi có mặt ngày hôm nay để xác nhận quý vị là sự ủng hộ chúng tôi tới cùng công việc xây cất chùa Khánh An này. Enfin, ils sont là. Ils, vous l'avez deviné, les ouvriers chinois. Et malgré quelques déboires avec certains services de l'administration française,